Bây giờ tôi mới nhìn thấy người comment bạn ạ. Ok bạn ơi. A city on the verge of greatness. A new type of city, based not on the man, but on the automobile, the car, the symbol of freedom and vitality. Đậu làm gì bạn? Room to breathe, not be overlooked by his neighbors. A city where a man's home is his castle. A quarter acre of the dream made possible by victory. A city of opportunists. A city of dreams, where Hollywood will shape the thoughts and desires of the entire planet. A city of pioneers. A city of dreamers. Ở thành phố Mỹ từ hồi trước mà có đủ hết mà. A city of undercurrents, where not everything is as it seems. Con này nhưng mà tôi có 3 người xem mà đã không biết là ai. Anh em nào đang xem mà lên tiếng với nào? Become a model for the world. A city that has no boundaries, that will stretch as far as the eye can see. Chào Long. In the Marine Corps, you chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for and that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? I made up my mind a long time ago. KGBL calling caller 14 Adam. 14 Adam, come in. Go ahead, KGPL. 14 Adam, see the detective, an ambulance shooting at 6th and Industrial Street. Unit 16 William requests uniform assistance for an evidence search. 14 Adam, code 2. Roger, 14 Adam en route. Officer needs help, 103 and B. 56 guy? 7 to 56 at this time. Here we go again. They don't request uniforms for an evidence search unless there's some kind of catch. Ever the optimist. From the beam of sunshine himself. Next left. Floyd Rose, homicide. You might back up? Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took place down this alleyway. We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put 2 in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Give it your best shot, guys. The dead guy's a lowlife. I'm not expecting any miracles here. And if we recover the weapon? Bag it and return it to Họ technical đang services. nói chuyện bạn ơi. I'm out of here. Happy hunting. This is a fist hump. Just going through the motions. Probably right. Let's just get it Chữ over. R2 là chạy à? All right, have it your way.
We'll search right up to the back wall. If you still don't come up with anything, come find me and we'll talk it out. Two heads are always better than one. Look at this junk. What do you think? Have a good look around. It could be anywhere. It's not my job to pick through other people's trash. Ở đây tôi hiện 3 người xem này mấy em ạ. Cole, come take a look at this. Shooter put him up against the wall and blew his brains out. Hell of a way to go. Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. Okay. Có khẩu súng trên này. Ralph, there's something on the rooftop. How the hell did you see that? A reflection in the window. Looks like it might be our weapon. I'm going to see if I can find a way up there. All right. Don't hurt yourself. The gun's up on the roof, right? So we need to find a way up. What kind of chumps do these homicide guys think we are? How you doing, Cole? Found it yet? I don't even want to think about what that smell is. Smith & Wesson, serial S71893. Two rounds fired, and instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up here. Interesting guy. We should follow up on this now, before the perp tries to leave town. Ok, thank you Long nha. Game này á, thể loại trinh thám bạn ơi. Điều tra phá án. Ô này sao mic này vang ấy bạn nhỉ? We have the gun, Cole.
Let's take it back to Central. We could get a commendation. Could show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. Đây rồi. Đây, chúng ta đến cửa hàng súng này. Okay. Are you sure about this? It's not really our gig. No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little Boy Scout, Cole. You can't wait to get out of that uniform, can you? You'd rather round up drunks and help old ladies across the road? I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass. It'll be fine, Ralph. You worry too much. Anh em xem có bị giật lag gì không? Chứng tỏ này mạng thì ngon bạn ạ. Xin nhá. Để lái phát. Việc nhưng mà chơi game này biết tiếng Anh nhiều lắm mấy anh em ạ. Mua cam mua quạt đi. Màn hình này, màn hình không phê quá. Bạn ơi, những cái cửa mà nó có cái mở mà màu vàng là chúng ta vào được bạn ạ. Officers Phelps and Dunn. Can you tell us anything about this gun? Smith & Wesson, Model 27, registered Magnum. Chambered for .357, nickel-plated with pearl grips. Same gun used by General Patton. You're not suggesting he's the owner? No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look? Be my guest. This is about something bad, right? Ồ. Model 27 with pearl grips. À đây bây giờ mình đang tìm. You see it on there? Mình đang tìm cái thằng mà mua khẩu súng đấy. Sửa nha. Kilo nhà làm sao ấy? Mẹ xây nhà gì?
Từ nhà nó kết đoạn. Đây, mình sẽ tìm cái series S71893 nè. Ok, series 71893. Đây. Tìm rồi. Series rồi, đây rồi. We're in luck. Errol Schroeder, 203 South Glass Street. Ordered the gun in February 46. Thanks, you've been a big help. Anytime. Always happy to help out the LAPD. Do we call it in? Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gungadin. Chúng ta đến căn hộ của thằng đang là tình nghi là giết người đấy. Anh Boca mà còn tụt thì em lại auto ra kéo luôn. Quá. Now that wasn't so hard, was it? Just because we're in uniform doesn't mean we can't use our initiative. I guess so. Seems a little too good to be true. One-of-a-kind murder weapon bought locally using a real name? If Schroeder's our shooter, he's no criminal mastermind. Most of them aren't. That's why they get caught. And 2 out of every 3 crimes are done on impulse. Another fact from the Phelps Encyclopedia of Thin Air. You really are full of it. Slow down! Nó đùa mấy anh em. Kilo nhà anh xem bị sao này. Đây này. Cảnh sát phải đi láo chứ bạn, đùa. Mình có quyền mà mình ấy đi đúng hả bạn? Anh Kilo xem nhà này. Set up stream. Ui giời, tôi quen cái GTA rồi bạn ạ. Thành ra chơi trò này nó cũng quen vừa. Set up stream. Món, thành ra nào. Mẹ, khỏi cũng thêm nếu nghe. Thằng giết người chắc chắn là với kinh nghiệm đọc truyện Conan tôi thì chắc chắn là cái thằng bóng đen bạn ạ. Mình cảnh sát bạn, nó làm sao dám chặn xe mình được. Thì tôi mới đi láo chứ.
nhiều công nhận mặt của game này công nhận làm thật, chỉ cử chỉ nét mặt các thứ. Ôi chết, hình như bị sai bạn ạ. Tôi quên mất là phải xuống dưới này để xem phòng của nó. Đây, nó là căn thứ hai. Bạn hỗ trợ được cái nào thì có căn của thằng Franklin ấy. Nhiều giờ lắm. Đây rồi. What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson Model 27, nickel-plated with pearl grips? I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun. You're out of your mind. Mấy em có biết là may mắn nhất khi chơi game là gì không? I have that gun here in my drawer. Đó là có những người anh em giỏi tiếng Anh mà. No way. You're not taking me down for this. Từ từ nha. Chó này. Bay mũ của bố rồi. Mày nghĩ là ngon từ từ nha. Mày nghĩ ngon. Từ từ. Knock out, ngất chưa? Chưa ngất à? Cái gì nhá? Đây, quên. Nghiệp vụ chưa, đùa mấy em nghiệp vụ chưa có này. Ralph, you all right? I'm fine. I hardly felt it. He's lucky he caught me off guard. Keep an eye on him, Ralph. I'm gonna take a look around. Tôi muốn thử xem thằng này nó đánh có hay không, nhưng tôi mới cố tình như thế. Khám xét nhà tí nào. Có vấn đề đâu. Hộ chiếu à? Đi đây. List of names and a series of numbers. Floyd Rose's name is in this book. Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner. And leave the book where you found it. Officer Phelps, badge 1247. Đấy, bạn thấy chưa? Tôi phá xong vụ đầu tiên rồi đấy. Thằng này nó đang nhớ lại cái thời mà nó đi lính. Excuse me, Sergeant, but... Excuse me? Fuck you! You say another word and I'll break your fucking head and have you in the brig. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. I didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? Cũng như cái biểu cảm gương mặt của bọn game này làm thật. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names? Phelps. Kelso. Merrill. Sao mấy anh em xem mà không thấy donate Any à? other gentlemen for OCS?
OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight. Toàn xem chùa đây mấy anh em. Anh không để giới hạn à? Giới hạn mẹ... Ôi nhưng mà ở trên YouTube này mà delay ấy thì cũng lâu phết đấy. Well, you picked the right place, Cole. A city that needed an honest cop like a thirsty man needed water. You'd heard the stories, but you weren't interested. You were here to fight the good fight, solve cases, right wrongs. Bạn muốn tôi chơi giỏi thì bạn phải donate chứ, tôi mới có động lực cho chơi chứ. You have to choose sides. A brown paper envelope or a Greyhound ticket to Palookaville. It could only ever end one way. Các bạn không biết donate thì tôi có thể đến tận nơi lấy tiền mặt mà, hoặc là chuyển khoản. We'll take that. It's only a couple blocks from 14 Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger that, 14 Adam. Be advised, suspects are armed. Rồi tán phép là anh em đủ rồi, tôi phải đi làm nhiệm vụ đây. 14 Adam en route. Nhà sạch đâu đây? Mấy cái nữa. Make it quick, you guys. The cops are here. We gotta move it. Ôi trời, bắn cảnh sát này bạn ơi. Bọn này phải chết. Bạn nhìn này này, tôi thể hiện này. Mẹ bắn lúc nào nhỉ? Tôi nói thật, bọn này không có cửa. Như nào đấy? À rồi. We don't know how many are in there. Take it slow. Backup will be here soon. LAPD, Giờ nào mấy em? the bank is surrounded. I'm offering you a chance. Quay đầu quay à? Stay down. Chuyện này ấy à? Easy đâu mà easy đùa. Bắt khinh tôi thế. Nhanh. Kill a cop, and it's the electric chair. Trời ấy à, bắn con nào chết con đấy. Không chết à? Nút gì nhá? Chết. À rồi, ok. Đâu chết nhỉ? Chấm nhỏ quá. Rồi. That's it? We got them all? I think we got them, Cole. Should be all clear. Lieutenant Hopkins says anytime you reach Trò này nó cứ bị dễ anh em ạ. end up dead or wearing a citation. So I guess It's okay, Ralph. You did well in that. Không bao giờ cho tiền. Glad you had my back. Man couldn't ask for a better partner. Được rồi. Khi được giá. Tôi nói thật với bạn nhé, ngoài đời mà nghiệp vụ nhảy nhá, tôi đi làm cướp. I have to grasp it. You have to survive at first, Cole. Here are the veterans. The Japs love to shoot officers. If I can make a name for myself in this war, my future. Thinking of taking on a company of the Emperor's finest single-handed? You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. They talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their men killed in the process. Our duty is to lead, Kelso. And their duty is to die for your wonderful future? Cole Phelps and Jack Kelso. With some people, it's as simple as chemistry. Two guys who should have been Này anh em ơi, có trailer của Money House. Phelps, a good guy. Năm nay bạn ơi. Too tight. And
Kelso. Nhưng mà nó chia thành 2 volume bạn ạ. Away from a fight. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Well, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. In my case, you can add the war to that. I know that, Paul. Wendell Bauer. I put him away before. He jumped parole. Get after him, Phelps. I'll head him off in the car. Wendell Bauer! Stop! LSPD! You can go screw yourselves. By you! Ê, thằng này chạy đâu? Nào. He's hiding in the alley! Đâu nhỉ? Bowers! Hold it right there! Thằng con này chạy nhanh thế nhỉ? Stop now or I will shoot! I won't tell you again, Wendell. Tôi thật bạn luôn. Tôi chấp nó chạy trước. Jesus, Dunn, watch your fire! Get down from there right now! Give it up, Wendell! Stay the hell away from me! Này chạy kiểu gì bằng tôi thật. There's no way I'm going back inside. I've done my time. Cái gì đó? Ôi, từ từ nha. It's over, Bowers! Này, chạy đâu? Ủa. Ủa. Give it up, Bowers! There's nowhere left to go! Looks like we've got the place to ourselves. Từ từ. Give it up, Wendell! Chết này. Làm gì? Sao ngất rồi, đùa. Dễ thế à? He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years' time. Watch your head. This hump will be Bạn cứ back báo in the công an arms Quang of mắm the nhá, không tìm thấy tôi đâu. Nice work, Cole. You run track in high school? Part of the tradition of the Marine Corps and being an officer in the Marine Corps is the ability to make tough decisions. The right decision is not always the popular one. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Esprit de Corps, Merrill, 10. Franklin, 8. Weiss, 8. Donahoe, 6. Kowalski, 6. Hudson, 5. Kelso, 2. Leadership, Donahoe, 8. Franklin, 7. Merrill, 6. Kowalski, 6. Weiss, 5. Hudson, 5. Kelso, 1. Candidate Kelso! I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in this schoolboy chicken shit. Kelso, in my office, now! Kenso là thằng nào bạn? For every cop, there's the case that makes you. Gives you that leg up. Gets you recognized as a shining new star in the squad. The case that you solve that shows that you have the gumption, the gung-ho, the get up and go to make you stand out from your average rank-and-file patrolman. This could be the one, Cole. Ui, vãi chẳng có vụ giết người cửa hàng trang sức này bạn ơi. LAPD, could you stand clear of the body, please? Đức hình như ngủ rồi, thấy tôi chơi hay quá. We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Is somebody gonna tell us what the hell's
Everybody stay back. Let us do our job. Wake up, Cole. All right. Yes, it's a dead person. Well, this day was a total waste of makeup. Shell casings. These look like 32s. Ồ, đồ anh em tôi chơi là nó phải có trách nhiệm. Mạng nó lag tí thôi. Broad daylight, crowded street. Now I've seen everything. Ở đấy. Em có cách để ra. Sao đấy? Don't you people have anything better to do? Em ngồi mít à? Ồ. 5025. Cái đường dây kéo ấy, đường dây kéo bên trái. Chắc chắn là Còn một nhà của anh Tiến nữa. nói chuyện với Sir, từng I'm người. Officer Phelps. What exactly did you see? I heard the shots. I thought it was a car backfiring. I saw Nghe a girl được run into the shoe tiếng store. súng rồi thấy gơn chạy ra từ cửa hàng giày. The witness can wait, Cole. We've got the perimeter. I want to see. Excuse me, officer. I want to see. Rồi lát mẹ ở nhà rồi. Cái gì mình chưa tìm nhỉ? Cầu thang ở trên trời này bị mất. Có thở rồi. Đấy. Đây là cú bạn. Nhà này mà cứ vào hai người bên cạnh nhau là bị lắc à? Mới hay. Để cho ta vào lại.
có gang mới này, gang nguy hiểm. Gang được gang lên. Bây giờ có đầu tư nhà gang không anh? Đâu nào? Đâu? We should make sure we've checked the whole crime scene before questioning the witness. Can I... I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Anh em tôi cần anh em giúp đỡ đây. He was my boss. Ông ấy là sếp của tôi. Mr. Gage's first name. Everett. And you are? Galleta. Clovis Galleta. Được hết. Để xem lại đi. Trong chân nhỉ? You think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Con này mặt chắn là đang nuốt nước mắt vào tim. Con này điều lắm. Anh hùng xã điều lắm. Mặt gian tà lắm bạn ạ. Nhưng mà cũng có thể mặt là đang mắt đảo lắm, kiểu thiếu thuốc ấy. Hoặc không, có thể là con này nó đang đau buồn. Why are you just staring at me like that? I've done nothing wrong. Hình như là Vương đi. Con này chắc chắn giấu gì đấy. Ôi, tam giác là buộc tội bạn ơi, gì gắt thế. Mẹ này vừa chín. Mẹ anh em có điều đấy. Tam giác mẹ ấn rồi lại sai thì bỏ mẹ. Anh bảo em báo lỗi. Anh tên này của em cả. Ok luôn, tội không thích người nghiện. Anh vào phần báo lỗi để xem. Mặt con này đảo kinh lắm, mẹ mặt gian lắm. Gò má cao chứng tỏ mẹ. Con này điêu. Tam này. You're lying, Miss Goleta. You know what happened and why. You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? How dare you accuse me of lying? God, I think you're horrible. A man is dead, Miss Goleta, and it's a criminal offense to lie to a police officer. I will take you downtown. Get out. Get out right now. Chết rồi. Send in one of the other policemen if you must, but I won't say another word to you. Nhầm rồi bạn ơi. Thử nhá. Để xem. Tôi có biết đâu, ấn linh tinh. Kiểm tra phát nào.
Nothing significant. Có mấy cái nhà ra sa mạc thì hay phết anh ạ. Ok Long. Chắc chắn là người ông kia nó có gì, tôi nhớ là có một cái Không, cái xe vứt đi, cái xe đâu nhở, nằm ở đâu nhở? À đây, hóa đơn. đấy còn tính mẹ bảo anh cái đâu là làm cái xe mà xe độc quyền ấy, có kết được đấy. C. Galetta. Railway receipt. Pearl earrings. Made out to Bank of Arcadia. Xe mà nhà di động. Coca sau gãy tay đấy. Chứng tỏ con này nhá, dễ là tình nhân của ông kia. Để biến lai ngọc trai. Tôi rửa tiền đấy. Sao không thẩm vấn đây được con này nhỉ? Em ơi. Cái gì đấy? Em ơi. Qua công an nhỉ? Này mới công an lên 2 cân lên bắn cái. Nhà em 5.000 lá cân rồi bị má. 5.000 lá cân, 1.500 sắt. Bác ơi, bây giờ muốn tra khảo là con này kiểu gì nhỉ? Long ơi. Chẳng biết là gì. Phá đảo mày đi. Mong có rằng là mặt quay để đánh nhau. Chơi lại nhiệm vụ à? Ở đây, restart à? Mình chơi lại rồi. For every cop, there's the case that makes you. Gives you that leg up, gets you recognized as the shining new star in the squad. The case that you solved that shows that you have the gumption. Lỗi tôi mấy anh em ạ, lỗi tôi. Go to make you stand out from your average rank and file patrolman. But this could be the one goal. LAPD, could you stand clear of the body, please? Has anyone called an ambulance? We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Tôi nghĩ sau trò này tôi phải đi bổ túc một lớp khóa tiếng Anh bạn. Stay back. Let us do our job. Broad daylight. Crowded street. Tôi thấy hiện ở đây có 4 người đang xem, không hiểu sao mà nhiều thế. Hào ơi, Hào đại gia. Hào ơi. Hào ơi. Anh xem trường hợp của bạn Hào. C. Galetta. Không biết còn. Railway receipt. Pearl earrings. Made out to Bank of Arcadia. Người sao nhiều quá nhở? Ai xem ấy nhở? Ai xem mà lên tiếng á? Tuấn ý. Đây bây giờ lại bị bắt tiếp này. Mà không vào Discord.
Mình béo bán cần trong GTA thôi bạn ơi, thì mẹ ra ngoài nó bắt bỏ mẹ. Mình béo ơi, mình béo, nó bé đâu. Mày bị bắt ở Make chỗ sure you check the người whole giáp crime này. scene before questioning the Mày witness. làm loãng hết cả streamer của tao. I'm Officer Phelps. Yes, I'm here about the shooting. Triệu Did you cướp know the gì? victim? Ôi, 160. He was my boss. Tao gọi công an đấy nhá. Mr. Gage. Bán cần buôn bán cần xa là còn Everett. And you are? mày định tặng quà tuổi 18 à? Clovis Galleta. Dấu ấn không? Do you think you could tell me exactly what happened, miss? I Vào look cùng around anh the mua rượu shops at phám không? lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Mẹ mà con này diễn giỏi đấy. Mắt đảo kinh đấy. Biển thủ à? Làm bẩn đấy. Con này nhá. Nếu mà có nút O tôi ấn con này nút O, nhưng mà chỉ có 3 nút là tôi ấn tam giác. You're lying, Miss Goleta. You know what happened and why. You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? Hóa đơn mấy anh em nhỉ? Your pearl earrings, Miss Goleta. You've been paying for them for a whole year. Stop lying and tell me what happened at the jewelry store. Oh, God! I won't lose the earrings, will I? You could lose your freedom, you little fool, if you don't stop obstructing a murder investigation. Mr. Kalu. Edgar Kalu. He runs the jewelry store. He showed me a lovely watch. Mr. Gage bursts in. Mr. Kalu gets very angry with Mr. Gage, and they start yelling at each other. Mr. Gage tells me that all of the things in the store are junk, nickel-plated, made in Japan, and yells at me to get back to work. Then what happened? We get back here, and I hear a loud bang. Mr. Gage clutches at his back. I hear another bang, and another, and another. Mr. Gage falls to his knees. It looked very painful. Mấy anh em ơi. Chọn cái nào bây giờ nhỉ? Rồi, nghe theo số đông nhá, số 2 nhá. Which jewelry store? Hartfield's. Broadway between 5th and 6th. Did you see the person who shot Mr. Gage? Of course I did. Đấy, thằng Carlo là chắc chắn là thằng giết thằng kia. Firing the gun. He kept pulling the trigger. He threw the gun in a bin and turned and walked away. Nếu như nghĩ ơ này, hôm nay tôi bảo này, hình như là vuông rồi bạn nhỏ.
rồi, vuông với x thì nghe cái gì đấy bạn? Tập ra nhá. Mặt vẫn điều lắm mẹ bạn ơi. Vẫn có tí dấu anh ấy là có phun ra nhưng mà chắc phải 80% bạn ạ. Ở bên viên là đủ chết 2 lần rồi. Xuống dưới nhiều. Không dám nhìn thẳng mấy. Why are you just staring at me like that? I've done nothing wrong. Vuông đi. Mẹ. You're making me angry, Miss Galetta. Is that what you want? Tell me why Mr. Kalu shot Mr. Gage. Nó khóc luôn. Mr. Gage hates Jews. A lot of people do. It's not my fault if he has nice things. How many shots did you hear, Miss Galetta? It's difficult to remember. It sounded like there were so many, and they were so loud. Không, nhưng quả này là có khi là nói thật à. Không diễn đâu, con này không phải. Thật đấy. I need you to concentrate, Miss Galetta. Even minor details can become important later on. Well, there was one bang, and then another, and then Ui, 5 three cơ. very quickly, close together. 5. Thank you for your help, ma'am. You've been very brave. We'll need you to make a formal statement about what happened to Mr. Gage. Sầm đúng là hiểu ý tôi. Still collect my. Never mind. Yes, officer, I'll make a statement. Trời dễ quá đùa mấy em ơi. Khi là phải chơi cho khác. Mẹ. À, mẹ mới đến cửa hàng trang sức của thằng kia. Mẹ thằng này chết. Ui giời. Cái con linh hồn linh hồn quỷ dữ đã. Đợi tí. Tôi chơi đùa bạn ơi. Tôi không bao giờ biết chơi easy là cái gì cả bạn ạ. Ông Dũng bây giờ còn chơi hát thì bạn lại bảo tôi chơi easy. Sao lại còn một người xem này? Đức rồi, Đức ngủ rồi à? Ôi dồi Đức ơi, buồn Đức lắm. Không ngờ được người bạn tôi lại làm như thế. À đây, Đức đã trở lại rồi. Không phải chắc là Đức thấy tôi kiểu chơi không gì để chê ấy. Thành ra là lái, thế bạn muốn lái như nào? Như nào là vừa ý bạn ấy. Đi nhẹ nhàng với nhau. Muốn như nào? Sao đi với. Luật nó ở ngoài đời chứ không phải trong game đâu bạn. Trong game mà mình cũng theo luật thì chết.
What are we waiting for? Rồi, được rồi, vào thôi. Chết với bố. Officer, can I interest you in a new watch? Thằng này. Officer Cole Phelps, are you Edgar Kalu? No, Mr. Kalu is out back. Thằng này đi rồi, thằng này chắc chắn là I'll Kalu buzz à. him for you. Thằng đi rồi. À, con chó này, đi đâu? Ai, thằng này lao. Thằng này quá lao. Chạy đi đâu? Kalu, get back here. Nhanh thế. Chưa kịp rút cái súng này, nó đậm. Nhanh quá nhỉ. Chết rồi, chết. Ui. Nhanh. Too late, Kalu. Ui rồi ơi. Chết rồi. Ủa? Sao vậy? Ông bên Alien. Sao mày mua à? Officer Cole Phelps, are you Edgar Kalu? Tưởng là bắn nó thế hả? No, Mr. Kalu is out back. Sao bị thương à? Hay là phải bắn vào chân? Son of a bitch! Go, Cole, go! Mình bắn ấy quá. Kalu, get back here! À, chỉ ngắm thôi à? Would you recommend the special? Nhanh thế nhỉ? Too late, Kalu! Heavens to Betsy! Mercy! I just don't know how to dance. I can't put one on him from here. Ui rồi. Don't make it worse, Kalu! À, thì ra vậy. Thì có tiền cho mình có xe mình bán hết mà. Mình nên bắn nó vào chân không? Stop or I will shoot! Hướng dẫn. Edgar Kalu, you're under arrest for the murder of Everett Gage. Có thể cái vụ ấy dễ lắm ấy. The case that makes you and the case that breaks you. The one you never solve. The one that keeps you awake at night. Gnaws at your guts and ruins your marriage. The case that keeps you propping up a bar as you relive the what-ifs, the might-have-beens, the half-leads, and the half-truths. The case that other cops murmur about whenever you walk past. The case you never... Đức nói gì đi, thấy bạn chơi hay quá à bạn? God's mill may grind slowly, but it grinds finely, son. I hear it's you who knocked down Malefactor from the shooting yesterday. Yes, sir. Then tell me, Boyle, I hear you're quite the climber, a man of initiative. How would you like a chance at smiting this man with the sword of justice? You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Not to mention the fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. But I'm curious as to whether you can turn your hand to interrogation. Takes a certain animal cunning, lad. Do you think you might be ready for that? Yes, sir. I think I am. Good man. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, hard evidence, and best of all, a confession. If you fail in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. The evidence is overwhelming. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil.
Bring me a confession, young folks. This is your chance. Don't fail me. Em ngay nha. Rồi. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. The lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Ô này bạn ơi. Hình như là cái thứ tư đúng không? Rồi. Phát nữa xong. Didn't I ask for a lawyer? Shouldn't you be on the phone, officer? Long ơi, ấn cái thứ tư đúng không? Rồi bắt đầu này. Bật đích ấy. Rồi. Rút cả súng ra. Cái thứ ba á. Đấm. Didn't I ask for a lawyer? Shouldn't you be on the phone, officer? Chết chưa? Đấy thật. Ok thì cái thứ ba nhá. Sao không được anh em nhỉ? You followed Everett Gage and the girl back to the shoe store. You put 5 rounds in Gage's back. Gage was a bastard. Whatever he got what was coming. But it had nothing to do with me. Thằng này chắc chắn nói dối bạn. Này cái thằng này. Cái gì đó? Thằng này chắc chắn, thằng này phải buộc tội thằng này. Phải tam. You shot Gage, and we know why. We can put you at the scene. You can't prove anything. Rồi, mình tìm thấy cái gì ở đây? X là đi đấy bạn ơi, đùa Long ơi. Nghiêm nhau bạn làm thế chết. Bye bạn, bây giờ như nào nhỉ? Tôi đang phân giữa 3 với 4. Thôi cứ theo anh em là X nhá. We know all about the argument. Miss Goleta made a statement. You're counting on the girl? You think her testimony is going to stand up in court? You're going to the gas chamber, Edgar. That Jew-hating fuck couldn't leave me alone. I had a sale. That girl was ready to buy. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Thằng này nói dối này. Lại là một lời nói dối. Một phần ba cây kìa. You left-wing leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your drivel? Long cứ ích là thế nào hả Long?
You sit there and you call me those names, you goddamn goy putt snatcher. You and that stump Gage. Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu, I'm charging you with the first-degree murder of Everett Gage. I respect your beliefs and your right to hold them. I hope for your sake the jury can commute to murder in the second degree. May God have mercy on you, sir. Masterfully done, Officer Phelps. It is just, Officer Phelps. Isn't it, lad? Yes, sir. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Back to your duties for now, boyo. But here's a piece of advice. Get yourself 2 suits, get them pressed. You'll be needing them. Mẹ đấm không dùng ship, được chưa? Ủa, bạn ơi, 4 dấu V. Rồi dễ quá mấy anh em ơi. Thôi bạn ơi, mấy anh em ơi, nghỉ ca này nha. Chúng ta đến ca 2 nhá. Đùa chứ phải có anh em nó mới vui đùa. Cay vậy. Không súng đánh ạ. Thôi, tôi cần những lời góp ý của anh em. Rồi. Và sau mới thấy mẹ mới tiếng tong tong rồi mẹ mới sốc.